Giữa một thế giới ngày càng vội vã, nơi chúng ta dễ dàng bắt gặp sự vô cảm hay những hành động ích kỷ đáng sợ của con người, có bao giờ bạn tự hỏi lòng tốt còn tồn tại? Có thể bạn sẽ không tin, nhưng đâu đó ngoài kia vẫn có những con người đang âm thầm cứu rỗi thế giới này bằng những hành động phi thường. Nếu không có những chiếc camera vô tình ghi lại, có lẽ chúng ta sẽ mãi mãi không bao giờ biết đến họ. Ngay sau đây, hãy cùng mình chứng kiến những khoảnh khắc kỳ diệu và lay động đến mức bạn khó có thể nhìn thấy lần thứ hai trong đời. Đây là chiếc xe đầu tiên người đàn ông mua cách đây 34 năm. Nay cuộc sống khó khăn nên ông phải bán nó. Những tưởng phương tiện chỉ là một vật vô tri, bán rồi thì thôi. Nhưng không, ông ấy đã khóc và nhìn chiếc xe lần cuối, rồi sau đó quay đi. Với ông, chiếc xe không chỉ là phương tiện, mà nó cũng như người bạn, người thân đã gắn bó với ông hàng mấy chục năm trời. Chàng trai trẻ đang mua nước bên đường, bỗng dưng chú chó mất tích từ lâu của cậu xuất hiện. Con chó nhận ra chủ nhân của mình và không ngừng thể hiện sự mừng rỡ vì được gặp lại chủ. Người chủ sai cậu bé nghèo đang phụ việc trong tiệm mua chai nước ngọt. Điều cậu không ngờ là người chủ tốt đã chuẩn bị sẵn bánh kem chúc mừng sinh nhật cậu. Dù đang tuổi ăn tuổi học, nhưng cậu bé đã phải vất vả mưu sinh nên chưa bao giờ cậu biết sinh nhật là như thế nào. Đây là lần đầu tiên trong đời cậu bé được trải nghiệm cảm giác thổi nến và ước nguyện. Nhìn vẻ mặt bất ngờ nhưng đầy hạnh phúc, hẳn ai cũng thấy chạnh lòng, thương cho những đứa trẻ phải sớm bươn chải để kiếm sống. Diễn biến khác, cậu thiếu niên này cũng đang làm việc và bất ngờ được chủ tổ chức sinh nhật. Không quá cầu kỳ hay hoành tráng, chỉ một cái bánh kem, vài cái nến cùng những lời chúc, nhưng nó giúp cuộc sống của những đứa trẻ bất hạnh trở nên hạnh phúc hơn. Thấy có tai nạn bên đường, cô gái đi xe máy không ngần ngại liền nhào vô giúp đỡ, dù không biết có ai cần hay không. Dù không quen biết, nhưng chàng trai đã lặng lẽ giúp bà cụ thanh toán tiền. Đôi khi người ta chỉ hành động chứ không cần nói, không cần lời cảm ơn, không cần ai biết đến. Nhưng nhờ những đoạn video được vô tình quay lại này, chúng ta cảm nhận được thế giới trở nên tốt đẹp hơn khi có những người như chàng trai. Hình ảnh camera vô tình quay được đã làm bao trái tim tan chảy. Bởi khoảnh khắc yên bình khó có thể nhìn thấy trong cuộc sống. Yên bình của cậu bé đôi khi chỉ cần dựa vào cha để ngủ. Còn với bạn, yên bình là như thế nào? Lâu lâu mới gặp đúng gu, người đàn ông chải tóc gọn gàng xong liền tới giúp đỡ. Nhưng người phụ nữ hóa ra lại là hình nộm. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Một con chó bị bỏ rơi, sau nhiều ngày không có thức ăn, không được chăm sóc. Nó chỉ còn da bọc xương và cố gắng kéo dài cuộc sống của mình bằng cách tìm kiếm thức ăn từ rác thải. Nhưng cuộc gặp gỡ và nhờ lòng tốt của chàng trai, con chó đã có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Trong lúc chàng trai trẻ cố gắng nói địa chỉ mà mình muốn đến thông qua điện thoại, tài xế taxi liền nói chuyện bằng ngôn ngữ ký hiệu. Chàng trai trước thì bất ngờ, sau đó vui vẻ trò chuyện với tài xế, như kiểu bạn thân lâu ngày gặp lại, chỉ vì họ có cùng số phận không may mắn như bao người. Có những nhân viên, chủ chỉ muốn đuổi ngay và liền sau vài ngày làm việc. Nhưng cũng có nhân viên, sự chăm chỉ, nhiệt tình và tận tâm trong công việc đã khiến cho chủ phải rơi nước mắt khi biết ngày mai là ngày làm việc cuối cùng của họ. Không chú ý trong lúc đi, cậu bé vô tình đá phải con chó của mình. Nhưng hành động quay lại ôm hôn và xin lỗi chú chó rất đỗi đáng yêu của cậu bé chắc hẳn đã khiến bao trái tim tan chảy. Dù chỉ được cho ăn cơm trắng, nhưng cậu bé vẫn rất hiểu chuyện tự ăn phần của mình. Đến khi được cho quả trứng, cậu bé vẫn không quên nói lời cảm ơn. Đây là khoảnh khắc đầu tiên khi chú chó được gia đình cô bé nhận nuôi. Không ai biết trước đó chú chó đã trải qua cuộc sống như thế nào. Nhưng nhìn cách nó ôm chặt chân cô bé và cả ánh mắt, tựa như muốn van xin đừng bỏ rơi nó. Sau 5 tháng bị bắt cóc, chú chó vẫn tìm được đường về nhà một cách thần kỳ đến mức khó tin, nhưng cũng đầy sự vui mừng của chủ nhân. Con người hiện nay phải vật lộn với mưu sinh, nên nhiều người chọn cách bỏ qua những việc xung quanh, chỉ quan tâm bản thân mình. Nhưng chàng shipper này đã cho thấy lòng tốt không còn vật chất lớn lao, mà chỉ còn sự tử tế đời thường, cũng đủ để thấy cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn. Nhà cháy, khi các thành viên đã được đưa ra ngoài an toàn, nhưng cô bé vẫn cầu xin lính cứu hỏa cứu chú chó của mình còn mắc kẹt bên trong. Cảm động trước tình cảm của cô bé, người lính cứu hỏa cũng không màng nguy hiểm trong biển lửa, tìm thấy con chó và đưa nó ra ngoài an toàn. Hai chàng trai đang chill chill cà phê thì bị giật mình khi người đàn ông khuyết tật bất ngờ xuất hiện xin tiền. Khác với ngoại hình xăm trổ đầy người, cả hai thanh niên đều vui vẻ và cho tiền người đàn ông. Lỡ tay đánh đối thủ khi người này gặp vấn đề sức khỏe và xin tạm dừng trận đấu.
Võ sĩ quần đen đã có hành động khiến ai cũng khâm phục khi anh tự tác lại mình và nhanh chóng đi đến hỏi thăm, cũng như xin lỗi đối phương. Vì xe quá cao nên người cha sức yếu không thể bước lên nổi. Chàng trai thấy thế liền nằm xuống để làm bậc thang cho cha dễ bước lên. Hành động của chàng trai đã chứng minh đạo lý. Khi còn nhỏ, cha mẹ là cả thế giới của con. Đến khi cha mẹ già thì con trở thành thế giới của cha mẹ. Cô giáo bị mệt trong tiết học nên lén ra ngoài để tránh gây phiền hà cho cả lớp. Nhưng các em học sinh đã để ý đến hành động bất thường của cô và chạy theo. Rất may nhờ vậy các bạn đã kịp đỡ được cô giáo khi cô ngã. Để ngăn chặn điều tồi tệ có thể xảy ra nếu bánh xe tải tiếp tục lăn trên đường, chàng trai đã tự mình chặn trước bánh xe, một hành động mà không phải ai cũng làm được. Vì không phải ai cũng đủ dũng cảm để đánh đổi sự an toàn của mình để bảo vệ người khác. Who am I? I'm Spider-Man. Dẫn con đi cắt tóc, nhưng thấy cảnh sàn nhà bị dơ, người phụ nữ liền ra tay dọn dẹp sạch sẽ giúp chủ tiệm. Hình ảnh cậu bé bên trong chia sẻ món khoai tây chiên với cậu bé bên ngoài. Một khung cảnh rất đẹp của sự yêu thương, nhưng nó làm ai xem cũng chạnh lòng. Bởi chỉ cách nhau tấm kính, nhưng đó lại là hai số phận. Nếu bạn đang buồn vì nghĩ cuộc sống chưa được rực rỡ, thì hãy nhìn vào video này. Cô bé chỉ mới 8 tuổi đã đi làm cùng cha trên đồi núi, nơi vốn dĩ không dành cho lứa tuổi của em. Người đàn ông chạy xe đạp đã phải dừng lại để giúp đỡ con chó. Sau khi thấy nó muốn uống nước, nhưng nó không thể tự mở vòi. Sau khi thỏa cơn khát nhờ sự giúp đỡ của người đàn ông, con chó đã rời đi một cách vui vẻ. Để giúp đỡ người đàn ông khuyết tật nhanh chóng lên tàu điện ngầm, nhân viên an ninh đã kéo dụng cụ hỗ trợ đi trước, khiến người đàn ông khuyết tật không kịp phản ứng và bị té ngã. Bữa học cuối cùng trước khi thầy chính thức nghỉ hưu. Tất cả sinh viên đều đồng loạt gửi đến người thầy kính yêu của mình những lời chúc, lời tri ân sâu sắc, khiến thầy cảm động đến rơi nước mắt. Chỉ vì quá nghèo, trong khi con trai bị bệnh bạch cầu từ nhỏ, dù đã cố gắng làm đến 3 công việc mỗi ngày, nhưng người cha nghèo vẫn không đủ tiền cứu chữa cho con. Quá tuyệt vọng, anh đã quyết định trộm máy biến áp trị giá khoảng 150 triệu để cứu mạng con mình. Nó cũng là nguyên nhân dẫn anh đến án tù. Dù đã hy sinh đến mức có thể để cứu con, nhưng phép màu đã không xuất hiện. Thậm chí anh còn không được gặp con khi đứa bé mất.
Có những siêu anh hùng không còn khoác áo choàng, điển hình như người đàn ông trong video này. Khi thấy người ngồi xe lăn bị ngã xuống đường sắt ở ga tàu điện ngầm, ông ấy đã kịp thời nhảy xuống để giải cứu, chỉ vài giây trước khi đoàn tàu chạy đến. Cậu bé sinh ra không có tay, nhưng cậu lại có được một người bạn cùng lớp rất độ yêu thương, chăm sóc, giúp giấc mơ đến trường của cậu bé phần nào thêm trọn vẹn. Tình yêu đôi khi không cần phải nói, chỉ cần chúng ta hành động cũng đủ làm cho đối phương cảm nhận được sự yêu thương. Và cô gái này cũng vậy. Dù cả hai đều là người khiếm khuyết giọng nói, nhưng màn cầu hôn của chàng trai đã làm cô gái thực sự rất hạnh phúc. Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. But mother will catch you, cradle and all. Nhà thiếu thốn, nhưng cậu bé vẫn sẵn lòng giúp đỡ cho đi khi có thể, dù ít, nhưng đó cũng là tấm lòng. Sau 2 năm được cô gái cứu mạng, ai cũng nghĩ một con vật sẽ không hề nhớ. Nhưng mọi người đã sai, vì ngay sau đó, chú chó đã nhận ra ân nhân của mình. Khoảnh khắc nào trong video làm bạn ấn tượng và cảm thấy xúc động nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!